mà mình đưa ra thì dựa trên một cái dựa trên một cái cách hướng dẫn của một cái thầy từng là giám khảo của Ielts, và cách này được áp dụng rất là phổ biến trên thế giới. So one sentence for introduction, for overview about 2 sentences, for each of the body paragraphs 3 sentences. Okay. Và cái sentences ở đây ý là một cái câu dài ha mọi người, một cái câu dài 10 từ trở lên, chứ cái câu mà ví dụ như I am beautiful chấm thì nó không được tính là một câu ở đây trong hoàn cảnh này. Okay. Alright, so let's move on guys. We're gonna look at introductory sentence first because our introduction is only one sentence. It's not really a paragraph. So we're gonna call it introductory sentence. How do we write it? Let's have a look at this exercise. All right, so I have the same line graph for you, but I have also an incomplete sentence right here. Okay, I have the first part of the sentence saying that the graph gives information about how many ... I would like you to help me complete the sentences using the words in the box right here. Okay, and for my lesson, we're gonna be using PDF. Okay, let me share with you this link. Với các buổi học của mình ha các bạn, mình sẽ sử dụng cái phần mềm gọi là PDF. Thì PDF sẽ cho các bạn có thể trả lời trực tiếp lên trên slide, và cuối buổi học nó sẽ gửi email toàn bộ slide cũng như câu trả lời của mọi người tự động về email của mọi người luôn ha, cho nên nó rất là tiện. Thì cái cách mà mọi người sử dụng PDF á, thì mọi người nếu mà các bạn sử dụng trên máy tính thì các bạn nên kéo nó ra thành một cái cửa sổ riêng. Con mắt của mình sẽ nhìn được 2 cửa sổ cùng một lúc là Google Meet và PDF, để các bạn có thể thấy sửa bài cũng như thấy câu trả lời của các bạn cùng một lúc nhé. Alright. So click onto the link and let's start. Alright. Now please write the introduction in... Oh, okay. I have one answer in the chat already. Very quick. Can you also write on PDF for me, please? Thank you. Lý do mà mình khuyên mọi người nên viết vào trong PDF là tại vì mọi người sẽ có thể nhìn lại được mình đã viết cái gì rồi. Còn viết trong chat nó không có lưu lại á mọi người. Yeah. Two minutes, yeah, maximum. Easy peasy, right? Very good. Yes. Okay, I have so many good sentences I have to show you. People are still writing. Okay, let me show you, yeah? So look onto my Google Meet, guys. This is one good sentence from the class. From Tiên, actually, really good thing, well done. Here it is. The graph gives information about how many male and female students graduated from Canadian University between 1992 and 2007. Perfect. Don't forget full stop. Thiếu full stop, I think. Okay, but the rest is really good. So this is the perfect introductory sentence that we want to copy. We want to write the same thing. Now, let me explain why this one is good. This sentence is good because first, look at the grammar. What kind of sentence is this, guys? Is it simple sentence or complex sentence? Tell me in the chat, guys. Is it simple or complex? Complex, very good, right? This is a complex sentence and it is giving you the max score in grammar, okay? Cấu trúc câu mà mình viết câu phức thôi mọi người. Đó là cái mức độ cao nhất của ngữ pháp và sẽ cho mình điểm cao nhất
trong cái tiêu chí ngữ pháp của IELTS. Cho nên đó là lý do khi mà bạn viết cho IELTS, các bạn nên cố gắng viết toàn bộ bằng câu phức. Những cái câu đơn của mình phải suy nghĩ cách làm sao để chuyển biến nó thành câu phức. Mà đương nhiên là mình phải đúng ngữ pháp thì nó mới được maximum score nha mọi người. Alright. This sentence is complex sentence, so that is one good reason why we want to learn from this. Next, another good reason is look at the look at the prompt. Rồi, một cái lý do khác mà cái câu này nó hay và nó sẽ cho mọi người điểm cao là tại vì ở đây cái đề the number of university graduates, we don't use it in our introductory sentence. We say how many male and female students, not graduated from Canadian universities. We paraphrase everything. We don't use the same words that they use, right? Every words are changed. Tất cả mọi cái từ họ có trong đề đều được chuyển biến, đều được sử dụng synonym, từ đồng nghĩa được đổi để mà nó không giống 100% nữa mọi người. Nó rất là khác luôn. So with this, you're gonna have really good score for vocabulary, or in other words, lexical resources. Okay? Thì với một cái câu mở đoạn đơn giản, mọi người đã max score được vocab, max score được grammar, right? That's why we're gonna practice this. Alright, next one. So I have this formula for you guys to try. Thì từ cái câu mẫu hồi nãy á, mình sẽ xây dựng nó thành một cái công thức để mà mọi người có thể áp dụng cho bất kỳ một cái đề nào của Writing Task 1. Những cái đề có trừ cái process ra thôi mọi người, trừ cái biểu đồ process. Okay. We're gonna learn about that later. Okay, so we're gonna start with the name of the graph. Red color here. Line graph. Yeah. Number 2, we're gonna go with verb. There are many verbs for you to choose. So pick the one that is different with the question. Whatever they use in the question, you want to use differently. Okay. So number 2 is our verb. Number 3 is well, we call it unit of measurement, but in other words, it means the amount of, the number of, the percentage of, or the proportion of. This is depends on the graph. Thì với cái mục số 3 thì nó sẽ tùy thuộc vào cái đơn vị mà họ sử dụng trong cái biểu đồ của đề hả các bạn. Thì cái đề mà mình vừa mới xem thử đó, thì nó là số lượng học sinh, cho nên là ở đây mình sử dụng the number of students. And then we're gonna use relative clause. Relative clause, mệnh đề quan hệ, là những mệnh đề bắt đầu bằng who, which, when, where, why. Đây là cái khúc tăng điểm grammar cho mình ha mọi người. Who graduated from Canadian University between 1992 and 2007. Okay? There are 5 components in this introductory sentence. So you try, guys. Here it is. I have another graph for you to try. All right, so let me share the formula on my Google Meet screen. But on page deck, you're gonna see another graph. All right, so on your page deck, you're gonna see this graph. All right, don't focus on the graph. Focus on the question, the instruction on top. We're gonna paraphrase this into an introductory sentence, okay? And you guys gonna use this formula here to write the introductory sentence. Where do we write? Now, please use Padlet. This link here, we're gonna write on this website because I want you to see other people's sentences as well. Okay. Rồi,
Mình sẽ nhắc lại cái khúc này ha mọi người. Các bạn nhìn vào cái biểu đồ ở trên PDF, nhìn vào cái công thức mà mình có ở đây, và các bạn sẽ viết một câu thôi, mở bài cho cái bài báo cáo của mình, cho cái biểu đồ bar graph đó. Okay. Cái lý do mà mình viết trên Padlet là để mọi người có thể nhìn thấy câu của nhau. PDF thì mình chỉ nhìn thấy của mình thôi. Okay. Rồi, 2 minutes guys, 2 minutes. All right. Các ai có chưa ạ? Okay, I see one. I see one. Okay. Wait, I forgot to tell you how to do it. Sorry. So you're gonna click onto the plus sign here, right? You're gonna add your name on top, and you're gonna be writing down here. Okay. So let me move your answer to that. Oh no, don't. Không copy được, không copy được. Bạn ơi, bạn tự làm đi. It doesn't allow me to do it. So you add your name here and then you put your writing back here. Okay. Let's start posting, guys. Lý do mình cho mọi người có 2-3 phút thôi là tại vì theo khung chuẩn thời gian để mà mọi người kịp viết trọn vẹn 150 từ trong 20 phút. Đó là mình chỉ dành ra 2-3 phút cho phần mở bài thôi. Okay. Cho nên mình áp lực mọi người. Okay, hurry up guys, come on. Post it. Nộp đi mọi người ơi, nộp đi, có một câu à. Don't be perfect. It's okay if you make mistake. It doesn't have to be perfect now. Hooray. Okay, I see one. Can you add your name, please, so I know who you are? Oh yeah, Miss Tom. Okay, good.
the bar chart show the change in the percentage, yeah, of international students who graduated in. Very good, yes, well done Miss Thom. Mình chỉ cần cái chữ đờ ở trước chữ percentage nữa là ok ha. Với lại chữ graduated, graduated thì thường mình dùng với chữ from thay vì chữ in. Yeah, very good. Rồi cái bạn mà comment vào bên dưới cái post của mình á, thì câu của bạn ổn hết, chỉ có là nó chưa có sử dụng câu phức, nó vẫn đang là câu đơn các bạn. Okay. Rồi, same with Mia. It is not a complex sentence. It is still simple. You have to figure out a way to add in relative clause. Okay, long, good. Long sentence is good. Ủa mình có nhiều long lắm hả mọi người? Quay hang on. I have long đinh and belong. Belong? How do I say your name? Belong? Belong. Oh, wow. Okay. Nice. Nice. Okay. The paragraph below is illustrated. Cool. Yes. Belong and long are good. Mr. Khoa graduated. Graduated, Mr. Khoa, because it in the past. Illustrate. Cái differ ở đây nó phải là difference, tại vì câu của mình nó đã có cái verb illustrate rồi. Yeah. Illustrate mình bị spelling problem. Illustrate the percentage difference. Còn không chữ the, yeah, okay, in the number. Okay, cool. Bên dưới Mr. Khoa, there is a post with no name, so I don't know who this is. Can you add your name, please? I don't know who this is. Okay, last one, Vinh, who graduated from different. Good, chấm câu, Vinh ơi. Yes, all right. So far so good, guys. However, there is one more thing that we can do. We want to change the word international students, right? In the question, they use the word international already. We don't want to repeat it. So, how do we change, guys? Các bạn có thể chia sẻ với mình một số cái từ mà mọi người có thể sử dụng để thay thế cho chữ international students được không ạ? Abroad student. Có cách nào mình bỏ chữ student luôn không mọi người? Từ cái bài like graph hồi nãy ạ. Các ai nhớ cái chữ like trong cái bài like graph hồi nãy họ dùng cái chữ gì không mọi người? They didn't use the word students. Graduates. Okay. Yeah, Mr. Khoa, graduates. Right. So we can say overseas graduates, or foreign graduates. Okay. Cái chữ exchange thì nó hơi khác hơn Long, là tại vì exchange là một cái chương trình, tức là trường sẽ trao đổi học sinh với nhau, cho nên là nó hơi khác với cái nghĩa ở đây một chút xíu. Alright, so not that. Overseas is good, foreign is good, not national. Nobody use that. Okay, cool. Rồi, move on. Let's move on. Vậy thì sau cái hoạt động này mình rút ra được 2 vấn đề ha mọi người. Paraphrase the words. When you see the word in the question already, don't use it again. Figure out a way to change it until it's too hard to do so. Khi mà nó quá khó để mà mình có thể nghĩ ra được một cái từ đồng nghĩa hay là cách nào đó để paraphrase nó, mà mọi người tốn quá nhiều thời gian cho cái việc đó thì không nên. Cho nên mình sẽ sử dụng y chang cái từ trong đề. Trong trường hợp xấu nhất là như vậy. Tuy nhiên nếu mà mình cảm thấy cái từ này mình nghĩ ra được thì nên thay đổi cái từ đó đi. Okay?
Right. Và cái thứ hai đó là cái câu của mình phải là câu phức. If it's still simple, then try to think of a way to change it. All right, let's go back to our practice. Let's look at other parts. We're gonna look at body paragraph now, right? So for body paragraph, we're gonna look back at the line graph earlier, okay? The same line graph that we did before. I have some statements here, and on your page, I would like you to choose. Wait, hang on. I would like you to please choose four statements out of 7 to be the main features or the most important information of the paragraph of the report. Okay. Trong 7 câu này, mọi người chọn giúp mình 4 câu thì mình sẽ kéo cái dấu tick đó lên cái câu đó. Chọn giúp mình 4 câu mà các bạn nghĩ vô cùng quan trọng. Nó là những cái câu quan trọng nhất khi mà mình báo cáo về cái biểu đồ này. Okay. Oh, all right. I have some answers here. Let's have a look. Rồi mình sẽ nhìn vào số đông nha các bạn. Quả trời dấu luôn, biết dấu nào luôn. Okay, just kidding. Number 2 seems to be the most popular. Number 2 has the most ticks. And you guys are good. Number 2 is correct. Yeah. Number 2 is talking about the overall trend that they are rising, but it's not very steady, right? There is a little fall in the middle. So number 2 is perfect. The next most popular is number 7. Number 7 is very popular here with many. The trends for male and female graduates were similar. Very similar, right? Even though males were less than female, but the trend is pretty similar. So 7 is good. There are 2 more statements. 2 more. Okay. So let's see what are the other 2. Oh, wow. Okay. Yes, number 4 is next. You guys are really good. More women than men. Excellent. We can see that very clearly here. And the final one is number 6. The gap. So the gap start with this and then it became widened at the end of the period. Right? You can see the length of the arrow is a lot longer at the end of the period. So it is widened. Okay. Now, can you tell me why number 5 and number 3 and number 1 are not the main features? So let me ask someone in the class, okay, randomly. VIV, what do you think? Why do you think number 1 is not the main feature? Phương Vi.
Hello Phương Vi ơi, ngại hả em? Oh yeah, there it is. Okay. Well, I think that dạ, con nghĩ là, kiểu như, cái statement đó nó phải là, kiểu, so sánh á, là nó phải so sánh giữa, male với lại female thì nó mới là có thể là main features của cái graph đó. Còn ở câu Oh. số 1 nó chỉ đưa một cái typical, information của cái graph đó thôi nên là dạ. Ok. Và ở câu số 1 thì nó đang nói về cái khoảng thời gian là khoảng thời gian nào và nó có phải là khoảng thời gian phù hợp để là main feature của cái graph này không Vi? What you think? Dạ, dạ chắc là hông. Why? Tại Why not? ví dụ như là từ năm 2002 tới 2006 thì nó, kiểu, vượt trội lên luôn, còn cái này thì nó chỉ đi xuống một chút xíu thôi nên là Right. It's a very small period of time within the whole period, right? So it is more like the detail. It's not the main features of, yeah, it is not too important. Cool. So same with number 3 and number 5, guys. It is not the most important thing. It can be a good supporting details, but not really a main feature. All right. Cool. All right. We're gonna be working on a model writing. You're gonna read a model writing to understand more about how you can write a body paragraph for yourself with the other graph later. Okay, so here it is, body paragraph. Okay, so first thing first, on your page deck, you're gonna see the model writing on your right hand side, and on the other hand side, we have the exercise earlier. We know that number 2, 4, 6, 7 are the 4 key features here. So, can you find anywhere in the model essay, in the model report that have 2, 4, 6, 7? Can you highlight the part, please? Use the highlight tool. So look at the bottom of the screen and look for the second pane. The pane in the second, the second pane, yeah. Use that one to highlight. Highlight the part where you see number 2, 4, 6, 7. It is not the exact sentence, but you will see the idea there.
male and females. Yeah. If you look at the overview one more time, this is very interesting. Mọi người nhìn vào cái overview nè. Cái overview họ cũng giống như vậy luôn. Nói về cái similar trend của male and female over the period. Thì cái similar trend này được giải thích ở đây. Yeah, cả hai cái nó cùng grow nhưng mà có unsteady grow ở đây. Yeah, nhưng mà nó cùng grow như thế nào đó. We can see clearly in body paragraph 2. Rồi, cái ý thứ hai của cái overview nó nói về việc number of women increase at a higher grade than number of men. Cái sự khác nhau của cái gap ở đây, right? Và cái khúc này thì được giải thích rất cụ thể ở body paragraph 1. See, you see the link there. All right. So with the two gaps, all right, so with the two pieces of information in the overview, the writer developed that into two body paragraphs. See? Với hai cái thông tin chính ở trong cái overview, người viết cái bài này ha mọi người đã phát triển hai cái thông tin chính đó thành hai đoạn văn. Đây là gọi là cái kỹ thuật đỉnh cao nhất trong việc mà giúp cho cái bài của mình nó gắn kết chặt chẽ với nhau và vô cùng logic ha mọi người. Tuy nhiên là lúc mà mình viết writing task 1, cái việc này nó có thể hơi khó, thì các bạn không có cần quá tập trung vào cái việc là mình phải link cái overview của mình với lại cái body paragraph như thế nào. Nhưng mà với những cái bạn mà đang muốn đạt 7 chấm trở lên, cao hơn 7 chấm thì bạn nên đào sâu để mà xem thêm về việc làm sao để bạn link cái overview của bạn nó link chặt chẽ với hai body paragraph như cái cách mà cái người viết ở đây đang làm. Okay. Alright, so next thing. Number 2 and 3, may I ask? Let me see. Mai Anh. Hello Mai Anh. Hello, hello. Are you here? Are you here or not here? Oh, okay. Không thể trả lời. Rồi tiếp. Bảo Ngô. Hello, hello Bảo. Bảo. Gia Bảo. Mic hư hả em? Okay. To conclude the two paragraphs above, hả? Okay. Rồi, mình thấy rất là nhiều bạn đưa ra câu trả lời là conclusion hay là để conclude. Nhưng mà với IELTS Writing Task 1 thì thực ra nó không nhất định phải là tóm tắt các ý ở trên đâu mọi người. Thay vào đó người ta gọi nó là overview. Thì nó không phải chỉ khác nhau về tên gọi mà cái chức năng của nó cũng khác. Nó không phải là để tóm tắt mà nó cho người đọc thấy được một cách nhanh nhất nội dung chính của cái biểu đồ này là về cái gì. Okay. Nhanh nhất chỉ nhìn vào đọc 2 câu thôi là người đọc đã nắm được những cái thông tin quan trọng nhất về cái biểu đồ. Okay. Cho nên mình gọi nó là overview. Yeah. Overview. So it's not really a conclusion. Yeah. All right. So that is the role of our last paragraph. Thank you, Mai Anh. Next, number 3. I have some really good answer. I will just quickly show it to you guys. Not as great, 3A, less marked. Good. Stronger, more significant. Yeah. From this, we learn some vocabulary. Yeah, the vocabulary that you can use for a graph like this. Next, changing in the gap, widen. This is a really nice word. We don't use it very often. Mặc dù mình đọc mình hiểu mọi người, nhưng mà đến lúc mà mình thực tế viết ra mình lại không dùng những cái chữ hay ho này. Cho nên là lúc mà mọi người tập viết trong ngày hôm nay hoặc là những cái lúc mà mình tập viết ở nhà, mình buộc bản thân mình phải sử dụng những cái từ này để mà mình quen. Next, number 5,
A more detailed look at the graph, review that. Nguyên cái cụm này luôn mọi người, mình sẽ dùng được cho tất cả các cái biểu đồ luôn, right? Tại vì nó đâu có cái chi tiết gì ở đây đâu, nó chỉ là một cái cụm từ để giới thiệu vào trong một cái bài chi tiết hơn. So we can totally copy this, we can totally borrow this idea, right? Next, didn't change. What do we use to talk about didn't change? Flatten out. Very good. Good vocab. And then little more than, just over. What else? Small. Small. We have what? Slight. Slight, slight, slight. Where do we say slight? Here. Okay. Vậy thì túm lại, sau cái bài mẫu này mình học được những cái từ, tính từ, động từ mà mọi người có thể dùng cho IELTS Writing Task 1. Những cái cụm từ hay ho, ví dụ như a more detailed look at the graph, review that. Mình biết được cái chức năng của overview là gì, và mình có thể sử dụng, mình được giới thiệu đến với cái kỹ năng viết advanced, đó là việc bạn link cái overview với lại cái body paragraphs. Ok, rồi bây giờ mình sẽ nghỉ giải lao 10 phút thôi mọi người. Sau khi giải lao thì mình sẽ học ngữ pháp và mình sẽ bắt tay vào viết cái bài paragraph hồi nãy. So see you in 10 minutes. One of the grammar points that we use very often in writing task 1 is to compare, right? We're going to compare two categories like male and females, or we're going to compare 17 years old with 80 years old maybe. So there's going to be a lot of comparison. So we're going to use comparatives and superlatives. Do you remember what that is? Comparatives, so sánh hơn. Superlative, so sánh nhất. So, can you give me an example of what comparative is? Can you share with me that in the chat? Oh, okay. Tiên ơi, what link? TEDx link or attendance link? Oh, okay. Rồi, thì comparative là so sánh hơn ha mọi người. Các bạn có thể cho mình một vài cái ví dụ của so sánh hơn là như thế nào không ạ? Oh yeah, Mr. Khoa, better than or the best. Any more guys? Any more example? More handsome. Okay, yeah, more handsome and I'm the most handsome. Okay, very confident. More than and most. Very good. Yeah. Thế có vẻ như điểm ngữ pháp này sẽ không làm khó mọi người đúng không ạ? Đây là điểm ngữ pháp mà mình nghĩ là chắc là sẽ không có khó lắm đâu, cho nên là mình sẽ thử thách mọi người với lại một cái game nho nhỏ ha. Okay, let's start with this. No, we're gonna go with the easy one. Today, let's go with this. What? 20 is good. Alright, please click onto the link and we're gonna try this game. Mình chỉ là đang lên ý tưởng sắp xếp hệ thống lại cái thông tin mà mình có từ trong cái paragraph này. Nhưng mọi người thấy cái paragraph này có rất là nhiều thông tin. Mình không thể nào mà nhảy vô mà viết hết được những cái thông tin này trong vòng 20 phút, cho nên mình phải chọn lọc. Vậy thì mọi người chọn giúp mình key features là những cái thông tin nào, và body 1 mình sẽ tập trung nói về những cái gì, và body 2 mình tập trung nói về những cái gì. Okay. Go back to page deck. Yeah guys, go back to page deck. You're gonna see the space for this. Mọi người quay lại page deck giúp mình ha.
Chơi game thì vui quá, mười mấy người mà sao thuê net mình thấy có 3-4 bạn. Guys, because this is planning, so you don't have to use complete sentences for now. You don't have to select vocabulary for now. Just think about the most important details. Ở cái giai đoạn này thì mọi người chưa cần phải viết câu hoàn chỉnh, cũng chưa cần phải suy nghĩ đắn đo để chọn từ vựng. Mình tập trung vào việc xử lý cái lượng thông tin mà mình có trên cái biểu đồ này trước ha các bạn. Mình có thể viết bằng vài từ khóa, một vài cụm từ là được rồi.
Okay. Well, I see a lot of grouping of information, but I don't see the key features much. So make sure that you look at the key features as well, guys. We have to repeat the name of the provinces a lot of the times, 2 times at least. Right, let me say this again. Khi mà mình có rất là nhiều cách để group information ha mọi người, và không có cách nào gọi là đúng tuyệt đối hay là sai tuyệt đối cả. Hoàn toàn là phụ thuộc vào cái kỹ năng kiểm soát cũng như là kỹ năng viết của mình. Thì bây giờ mình có 2 cách phổ biến nhất. Thứ nhất là group by year. Thì đoạn 1 mọi người có thể viết về 2001 và đoạn 2 viết về 2006. Nhưng mà với mình á, cá nhân mình thì thấy nếu mà mình viết theo cái cách đó, khi mà bạn viết về 2001, bạn sẽ phải liệt kê hết tất cả các cái tên provinces rất dài. Right? Rồi tiếp đến qua cái 2006 mình cũng sẽ phải lặp lại tên của mấy cái provinces đó nữa. Vậy thì những cái provinces đó sẽ có một vài cái tên bị lặp lại 2-3 lần và có những cái tên vô cùng dài luôn. So it's like a lot of word repetition here. We don't want that. Thì cho nên với mình á, thì mình đang làm theo cái cách mà cá nhân mình thì mình chọn cái cách của bạn Minh đang làm ở đây, tức là mình group by places, group by provinces. Thì bạn cũng có thể làm tương tự, bạn có thể group những cái provinces top, highest, biggest, and then the bottom one, the lowest one together into 2 separate paragraphs. Okay, so it is your choice. Còn rất nhiều cách khác nữa, nhưng mà khi mà bạn group information thì bạn nên group dựa trên cái tiêu chí đó là cái thông tin đó người đọc á, người ta không có cái biểu đồ này, người ta không có cái biểu đồ trước mắt, người ta chỉ có cái bài báo cáo của bạn thôi, thì họ có dễ dàng hệ thống thông tin dựa trên cái bài báo cáo của bạn không nhé. Thì cái bạn suy nghĩ về cái việc đó, tức là mình phải sắp xếp hết sức là logic, đơn giản, không có nhảy tới nhảy lui giữa các mốc thời gian quá nhiều, cũng không có nhảy tới nhảy lui giữa các cái categories quá nhiều, vì như vậy một người đọc bình thường thì họ sẽ cảm thấy rất khó để mà hiểu cái bài báo cáo của bạn. Okay, alright, so let me show you what I do for this planning. So for the overview, I talk about the key features, which is the fact that most places got an increase in the percentage of international students except for Alberta. And then I highlight another fact, which is New Brunswick was the most popular place. That is my overview. And then for my body number 1, I would like to talk about the 4 places here. All right, and here in this part, I highlight about the change in British Columbia in body paragraph number 1. Yeah. In body paragraph number 2, I talk about those areas that at the bottom of the list. I also highlight the fact that Alberta became the least favorite place, took over Ontario in 2006, and also the only province with the reverse growth or with a decrease in the percentage. Okay, so this is my plan. You can use this plan here, or feel free to use your own ideas. Yeah, if you feel more comfortable with your ideas, then use it. You don't have to use mine, but think about the key features that I talked about earlier. Yeah, okay. Now we're going to put everything into writing. What I do is I will let you move along the PDX slide yourself. You will now be able to move across the slides on PDX. You can stop at any slide that you like. You can look back at the model writing earlier with the line graph to borrow some of the language. You can also go back at